Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách giải bài tập ở trong Excel. Thì cái phần giải bài tập này là để chúng ta ôn lại những cái kiến thức mà chúng ta đã học. Chúng ta học những cái hàm trước đây. Và mình cũng là để hướng dẫn cho các bạn cách mà phối hợp các cái hàm Excel với nhau. Đấy, thì chúng ta sẽ đi vào giải từng bài một, bài số 4, bài số 5 và bài số 6. Đó, thì chúng ta có thể là tải cái file này về, sau đó các bạn có thể là xem và các bạn cùng làm theo được các bạn nhé. Rồi, đầu tiên chúng ta sẽ đi vào cái yêu cầu đầu tiên là tính cột xếp loại. Thì đề bài yêu cầu là nếu ngày công mà lớn hơn hoặc bằng 22 thì xếp loại A. Nếu ngày công mà lớn hơn hoặc bằng 20 thì xếp loại B. Nếu ngày công mà lớn hơn hoặc bằng 18 thì xếp loại C và còn lại là xếp loại D. Đấy, thì chúng ta với trường hợp này là chúng ta sẽ dùng cái hàm if lồng, đúng không ạ? Đó, thì chúng ta nhập dấu bằng này và chúng ta lấy hàm if ra. If nếu mà cái ngày công này mà lớn hơn hoặc bằng 22 thì xếp loại A, thì chúng ta sẽ gõ chữ A ở đây. Các bạn sẽ để cặp nháy kép bao quanh chữ A. Đó, hoặc là các bạn gõ chữ A một mình cũng được. Ở trong tình huống này các bạn có thể là để chữ A một mình như thế này cũng ok các bạn nhé. Bởi vì nó không có những cái ký tự khác thì chúng ta chuỗi thì chúng ta bản chất là chúng ta phải để trong cặp nháy kép. Các bạn lưu ý là như vậy. Rồi, chúng ta chuyển con trỏ xuống. Khi mà chúng ta để chữ A đứng một mình như vậy thì tự động Excel sẽ đóng cái cặp nháy kép cho chúng ta. Rồi, sau khi các bạn chuyển con trỏ xuống, các bạn lại tiếp tục lấy hàm if này. Đấy, nếu này chúng ta lập trình cho trường hợp số 2. Nếu mà ngày công mà lớn hơn hoặc bằng 20 thì chúng ta sẽ để cái xếp loại là B, đúng không ạ? B. Rồi, tương tự như vậy chúng ta lại lấy hàm if tiếp. If này, nếu mà ngày công này mà lớn hơn hoặc bằng 18 thì chúng ta sẽ để là xếp loại C. Và cuối cùng là chúng ta sẽ để là xếp loại D theo yêu cầu của đề bài. Sau đó chúng ta enter. Rồi chúng ta kéo công thức xuống. Đó là chúng ta đã có được cột xếp loại. Đấy, trường hợp này là chúng ta dùng hàm if lồng. Đấy, chúng ta ôn lại cách sử dụng hàm if lồng các bạn nhé. Rồi tiếp theo chúng ta tính tiền thưởng. Bây giờ tính tiền thưởng, các bạn nhìn vào cái bảng ở phía dưới này, các bạn thấy là tính cột tiền thưởng dựa vào bảng tiền thưởng ở dưới đây. Thì các bạn thấy này, đấy, thứ nhất là dựa vào cái xếp loại ABCD này, thứ hai là những cái ký tự ở phía trên này. Thì để mà lấy cái dữ liệu ở phía giữa này, chúng ta nhớ lại là chúng ta sẽ dùng cái hàm index kết hợp với hàm math, đúng không ạ? Đó. Rồi, hoặc các bạn có thể dùng hàm if cũng được, nhưng mà nó sẽ phải kết hợp với hàm and. Đó, để mà dễ dàng thì chúng ta sẽ sử dụng hàm index kết hợp với hàm math thì tốt hơn trong tình huống như vậy các bạn nhé. Rồi, sau đó chúng ta sẽ dùng cái hàm index và hàm math như sau. Đầu tiên chúng ta lấy hàm index ra. Đấy. Rồi, chúng ta lấy hàm index này. Đầu tiên chúng ta sẽ quét toàn bộ cái bảng mà chúng ta cần lấy dữ liệu và cố định nó. Rồi, sau đó chúng ta sẽ lấy hàm math. Math ở đây có rồi các bạn nhé. Rồi, chúng ta chọn vào gì nhỉ? Chúng ta chọn vào cái xếp loại này và chúng ta dò tìm ở trong cái cột này, cố định nó. Chỗ này là số 0, chúng ta dò tìm chính xác các bạn nhé. Sau đó các bạn để con trỏ vào hàm index này và các bạn chuyển vào bên trong. Tiếp theo chúng ta lại lấy hàm math tiếp. Chúng ta chọn vào phụ lục lao động, đúng không ạ? Rồi tiếp theo chúng ta dò tìm ở cái dòng này và chúng ta cố định lại. Chỗ này vẫn là số 0 rồi enter. Đó, như vậy là chúng ta đã lấy được cái tiền thưởng rồi, các bạn thấy không? Đó, C này, DH không có này, DH và C là không có này. C này, DH không có này, các bạn thấy chưa? Rồi C và TV không có luôn. C này, TV này không có luôn. Đúng chưa? Đó. Rồi, đó là cái bài số 4.
Rồi tiếp theo chúng ta sang bài số 5. Bài số 5 nhé. Các bạn xem yêu cầu như thế này. Tên hàng. Chúng ta cần nhìn là chúng ta biết là dựa vào 3 ký tự bên trái của mã hàng và tra trong bảng tra, hãy điền tên cho các mặt hàng. Đó thì các bạn thấy là chúng ta dựa vào những ký tự này, 3 ký tự đầu của mã hàng và lấy tên hàng ở dưới bảng ở dưới này lên. Thì chúng ta đã học cái hàm VLOOKUP rồi đúng không ạ? Đấy, thì trong tình huống này chúng ta sẽ dùng hàm VLOOKUP kết hợp với hàm left để chúng ta tách 3 ký tự đầu tiên ra và dùng nó để dò tìm xuống bảng dưới này để chúng ta lấy cái cột tên hàng. Đầu tiên chúng ta lấy cái hàm VLOOKUP như sau. VLOOKUP này. Rồi sau đó chúng ta lấy hàm nép. Rồi hàm nép đây, chúng ta chọn vào mã hàng và chúng ta lấy 3 ký tự. Rồi chúng ta để con trỏ vào hàm VLOOKUP và chuyển vào bên trong. Sau đó chúng ta quét chọn hai cái cột này và chúng ta cố định lại. Chúng ta lấy ở cột số 2 và cách dò là không là dò tìm chính xác đúng không ạ? Rồi chúng ta kéo công thức xuống. Đó là chúng ta đã có được cột tên hàng. Tiếp theo chúng ta tính thành tiền theo yêu cầu của đề bài. Tính thành tiền biết rằng thành tiền sẽ bằng số lượng nhân đơn giá, trong đó đơn giá của mỗi mặt hàng thì tra trong bảng tra và dựa vào mã hàng. Thì các bạn thấy này, bảng đơn giá đây đúng không? Đó, đơn giá 1, 2 và 3, loại 1, loại 2, loại 3. Loại 1, loại 2, loại 3 thì các bạn nhìn vào đây mã hàng này, nó là ký tự cuối của mã hàng. Đúng không? Chúng ta dùng cái ký tự cuối đấy, và dựa vào cái mã này nữa. Đó, thì chúng ta sẽ làm như thế nào trong tình huống như thế này. Đó. Thế thì đầu tiên ấy, chúng ta sẽ dùng cái hàm VLOOKUP kết hợp với hàm left để chúng ta dò tìm theo từng mã hàng như thế này bình thường. Sau đó chúng ta sẽ kết hợp với cái hàm if để chúng ta giải quyết được cái bài toán này. Đầu tiên chúng ta lấy hàm VLOOKUP ra. VLOOKUP này. Rồi chúng ta lấy hàm left là chúng ta lấy 3 cái tự nha. 3 cái tự của cái mã hàng này ra này. Rồi, để con trỏ vào hàm VLOOKUP rồi chúng ta chuyển con trỏ bên trong và chúng ta quét chọn cái bảng này và cố định lại. Rồi, chỗ này vẫn là không đúng không ạ? Rồi cái chỗ này, bây giờ chúng ta cần xác định cái cột mà chúng ta cần lấy. Vậy thì chúng ta lấy cái cột số mấy thì nó sẽ phụ thuộc vào ký tự cuối của cái mã hàng này. Vậy thì chúng ta sẽ lấy một cái hàm if ra. If. Rồi, và chúng ta lấy một ký tự ở cuối thì các bạn sẽ dùng một cái hàm right ra. Đúng không ạ? Nhưng mà khi chúng ta tách một ký tự ở cuối này thì nó sẽ ra số 1, 2, 3, nhưng mà số 1, 2, 3 đó nó vẫn là chuỗi. Các bạn lưu ý. Đấy, thì mình sẽ vẫn lấy hàm right bình thường, nhưng mà chút nữa mình sẽ chuyển đổi cái kết quả của nó để cho chúng ta có được cái mà chúng ta muốn. Rồi chúng ta lấy hàm if. Lấy hàm if rồi sau đó chúng ta lấy hàm right tiếp. Đó, chúng ta chọn vào mã hàng và chúng ta lấy một ký tự. Rồi sau đó chúng ta để con trỏ vào hàm if này và đưa con trỏ bên trong. Chúng ta cho nó bằng, mở nháy kép ra, chúng ta để là số 1 như thế này. Chúng ta bao quanh nháy kép cái số 1 để cho Excel hiểu rằng nếu mà chúng ta tách một ký tự ở cuối ra mà nó bằng chuỗi số 1 ấy, thì mình muốn cái hàm if ấy, nó trả về là số 3. Tức là sau này cái số 3 nó sẽ nắp vào cái hàm VLOOKUP để nó lấy cái cột số 3, tức là cái cột mà loại 1 cho chúng ta, đơn giá loại 1 cho chúng ta. Đấy. Tương tự như vậy, chúng ta chuyển con trỏ xuống và chúng ta lại tiếp tục lấy hàm if khác. If này, và chúng ta cũng sẽ lấy hàm right. Rồi, và chúng ta chọn vào cái mã hàng này. Chúng ta cũng lấy một ký tự để con trỏ vào hàm if này, chuyển vào bên trong và bằng, chúng ta mở nháy kép ra bằng số 2. Nếu trường hợp mà khi mà tách một cái tự ra mà nó là chuỗi số 2 ấy, thì chúng ta muốn cái hàm if nó trả về là số 4. Đó. Còn lại là mình muốn hàm if nó trả về là số 5. Đó, rồi ok. Đó, các bạn kéo công thức xuống. Đấy, như vậy là chúng ta đã lấy được đơn giá rồi, từ dưới lên. Đấy là cái cách mà chúng ta kết hợp giữa hàm VLOOKUP và hàm if và hàm xử lý chuỗi luôn các bạn nhé. Rồi tính tiền giảm. Tính tiền giảm thì chúng ta dựa vào yêu cầu của đề bài. Tiền giảm cho mỗi loại mặt hàng biết rằng tiền giảm bằng thành tiền nhân phần trăm giảm, trong đó phần trăm giảm cho mỗi mặt hàng dựa vào ký tự đầu tiên bên phải. Đấy,
Nếu mà ký tự đầu tiên bên phải tức là ký tự cuối của mã hàng. Đấy, 1. Nếu là 1 thì được giảm 3%, 2 thì được giảm 5% và 3 được giảm 7%. Tiền giảm, phần trăm giảm, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta sẽ tính cái phần trăm giảm trước để cho nó dễ các bạn nhé. Tiền giảm bằng thành tiền nhân với tiền giảm. Rồi, ok, thì chúng ta sẽ lấy hàm if này. Đó. Nếu mà ký tự cuối của mã hàng, đúng không ạ? Thì chúng ta lấy hàm right. Chúng ta chọn vào mã hàng lấy một ký tự. Rồi, sau đó chúng ta để con trỏ vào hàm if này cho nó bằng với sao nhỉ? Bằng với 1. Bằng với 1 thì sẽ được giảm là bao nhiêu phần trăm? 3%. Thì chúng ta viết 3% ở đây. Tiếp tục chúng ta chuyển con trỏ xuống lại lấy hàm if tiếp. If nếu rồi lại lấy hàm right tiếp. Chọn mã hàng, chúng ta lấy một ký tự này, để con trỏ vào hàm if. Chuyển con trỏ vào bên trong để dấu bằng. Nếu mà trường hợp bằng số 2 ấy, thì sẽ là giảm sẽ là 5%, đúng không ạ? 5%. Còn trường hợp cuối cùng ấy, thì sẽ là trường hợp số 3, mà trường hợp số 3 thì sẽ là giảm 7%. Thì chúng ta đến bước này chúng ta không cần phải hàm if nữa, chúng ta ghi kết quả là 7% luôn. Sau đó chúng ta chọn OK. Đó, thì các bạn thấy nó ra số 0 này không phải là sai đâu nhé. Bởi vì là nó là phần trăm, cho nên là cái ô này đang định dạng, nó không phải là phần trăm, cho nên chúng ta không thấy được nó. Để thấy được nó, các bạn chỉ việc bấm vào phần trăm này này. Đó, các bạn sẽ thấy được. Nếu các bạn kéo công thức xuống thì các bạn sẽ thấy. Đó, các bạn thấy chưa? Rồi tiếp theo, tiền giảm nó sẽ bằng thành tiền nhân với phần trăm giảm. Vậy chúng ta có phần trăm giảm rồi, thì bây giờ chúng ta nhân với thành tiền, thì chúng ta để con trỏ ở phía cuối công thức này, chúng ta nhân với cột thành tiền này. Enter. Đó. Và chúng ta kéo công thức xuống. Lúc này chúng ta không định dạng phần trăm nữa, chúng ta bấm vào đây này. Đó, chúng ta chọn General. Đó. Thì đây là tiền giảm. Để chúng ta hiểu đây là đô la các bạn nhé. Rồi, tiếp theo tính phải trả này, phải trả bằng thành tiền trừ tiền giảm. Bằng thành tiền này trừ đi tiền giảm. Enter. Rồi, chúng ta kéo công thức xuống. Đó, tính phải trả như vậy. Rồi tính tổng cộng cho các cột số lượng thành tiền và tiền giảm phải trả. Đơn giản chúng ta để mà tính tổng cộng nhanh ấy, các bạn bôi đen cả cái vùng dữ liệu này này. Sau đó các bạn vào thẻ Home, các bạn bấm vào Auto Sum này. Đấy, thay vì chúng ta viết hàm sum thì chúng ta làm như vậy thì nhanh hơn nhé. Bấm vào đây. Đó, các bạn thấy chưa? Đấy, nó tính tổng cho các bạn rất là nhanh. Rồi, đấy là bài số 5. Rồi tiếp tục sang bài số 6. Bài số 6. Bài số 6, bây giờ chúng ta tính từng cột một. Đầu tiên chúng ta nhìn thấy cái cột mà không có dữ liệu là chúng ta cần phải tính rồi. Bây giờ lập công thức tính số liệu cho cột tiền ăn, biết rằng tiền ăn bằng số ngày ở nhân đơn giá khẩu phần ăn. Biết hai ký tự cuối của mã số là mã phần ăn. Hai ký tự cuối của mã số là mã phần ăn. Vậy thì chúng ta cần phải tách hai cái tự cuối này ra và mang nó để dò xuống cái bảng phía dưới này để chúng ta lấy cái đơn giá phần ăn, đúng không? Đấy, vậy thì chúng ta sẽ dùng hàm h nấp cấp kết hợp với hàm right để chúng ta có thể lấy được cái đơn giá ở dưới này lên. Chúng ta sẽ dùng hàm h nấp cấp. Các bạn làm nhiều thì các bạn sẽ có kinh nghiệm để các bạn có thể biết được trường hợp nào sẽ dùng hàm gì các bạn nhé. Các bạn phải thực hành nhiều. Rồi h nấp cấp này. Rồi chúng ta lấy hai ký tự cuối này, chúng ta dùng hàm right, chọn vào mã số này và chúng ta lấy hai ký tự. Rồi để con trỏ vào hàm h nấp cấp này, xong chúng ta chuyển con trỏ vào bên trong và chúng ta quét chọn cái bảng mà chúng ta lấy đơn giá đó và chúng ta cố định nó. Rồi chúng ta lấy cái dòng số 2 và cách dò vẫn là 0, dò tìm chính xác. Rồi, bây giờ chúng ta thử xem nó có đúng không, chọn OK. Các bạn thấy nó ra kết quả NA, đúng không? Nó ra kết quả NA. Vì sao nó lại ra kết quả NA? Đó, chúng ta tìm hiểu xem là sau khi mà mình bấm vào Fx này, các bạn thấy ở đây khi chúng ta tách hai cái tự ra, nó cho kết quả là F3. Đấy, nhưng mà F ở đây nó là F1, F2, F3. Vì sao mà chúng ta lại cho kết quả nó không đúng? Là bởi vì mình vừa rồi mình quét cái bảng ấy,
là mình quét từ cái dòng A21 đấy đến A23, các bạn thấy không? Đó, vậy là nó sai ở cái điểm là mình quét cái vùng nó không đúng. Vậy chúng ta phải quét từ cái dòng 22 đến dòng 23 thôi các bạn nhé. Đấy, mình quét từ đây đến đây thôi này. Đấy thì nó mới đúng được. Rồi các bạn thấy nó ra kết quả đúng không? Đó. Rồi, do mình làm hơi nhanh cho nên là mình quét nó như vậy và mình cố định nó. Ok này. Đó, các bạn thấy bây giờ nó đúng chưa? Chỉ có bằng cách các bạn thực hành nhiều vào thì các bạn mới thứ nhất là các bạn sẽ nhận biết được trường hợp nào sẽ dùng cái hàm gì. Đấy, thứ hai là các bạn cũng sẽ quen dần với cái việc là phối hợp các cái hàm với nhau các bạn nhé. Rồi tiếp tục chúng ta tính số tuần này. Tính số tuần thì tính như sau, yêu cầu đề bài này. Thêm cột số tuần rồi, có rồi. Và lập công thức số tuần, biết số tuần là số ngày ở được đổi ra thành tuần lễ. Đấy, không tính các ngày lẻ. Tức là chúng ta sẽ phải tính cái số ngày đi trừ đi ngày đến và tính ra cái số tuần. Đó, vậy là chúng ta sẽ lấy cái phần nguyên lấy cái phần nguyên, đúng không ạ? Lấy phần nguyên. Thì trong tình huống này chúng ta sẽ như các bạn thấy này, có đề bài yêu cầu này. Đấy, dùng một trong hai cái hàm này. Đó. Và chúng ta chia cho 7 thì chúng ta sẽ tính được cái ra số tuần. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm như sau. Các bạn sẽ lấy cái hàm in nhé. Đó, chúng ta lấy cái hàm in. Các bạn lấy hàm in ra là lấy phần nguyên của phép chia nhé. Ok. Đó, chúng ta lấy sao nhỉ? Chúng ta mở ngoặc ra ngày đi này trừ đi ngày đến này. Đấy, chúng ta đóng ngoặc lại và chúng ta chia cho 7 các bạn nhé. Rồi chọn ok. Rồi chúng ta kéo công thức xuống. Cái hàm in là cái hàm để lấy cái phần nguyên của phép chia các bạn nhé. Nó ra số 1, số 2 này có nghĩa là nó cho chúng ta biết là số tuần này các bạn nhé. Rồi, tiếp tục sau khi chúng ta có số tuần rồi, chúng ta tính đơn giá tuần. Đơn giá tuần thì ở đây các bạn thấy này. Đó, đơn giá tuần đây. Đúng không ạ? Và đơn giá ngày. Thì bây giờ chúng ta tính lần lượt. Sau khi chúng ta có tuần rồi, chúng ta tính đơn giá tuần. Đấy, thì các bạn nhìn thấy ba cái tự ở đây. Thì có phải ba cái tự đó nó nằm ở phía trước đúng không ạ? Ba cái tự phía trước. Thì chúng ta sẽ nhập. Chúng ta sẽ dùng cái hàm VLOOKUP kết hợp với cái hàm left các bạn nhé. VLOOKUP và lấy hàm left ra. Chúng ta chọn vào mã số này và chúng ta lấy ba cái tự. Rồi để vào hàm VLOOKUP và chúng ta quét chọn hai cái cột này. Cố định nó lại. Chúng ta lấy cột số 2 đúng không ạ? Cách dò nó không là dò tìm chính xác. Kéo xuống. Như vậy là chúng ta đã có được đơn giá tuần rồi. Tiếp theo là tính số ngày lẻ. Số ngày lẻ này, các bạn thấy không? Số ngày lẻ là số ngày ở còn lại sau khi đã đổi ra tuần. Đó, thì dùng cái hàm mod này các bạn thấy không? Đó. Hàm mod là cái hàm để lấy cái phần dư của phép chia. Các bạn hiểu chưa? Hàm in là lấy cái phần nguyên của phép chia, còn cái hàm mod là hàm lấy số dư của phép chia các bạn nhé. Thì chúng ta sẽ lấy cái hàm mod ra các bạn nhé. Đây, hàm mod đây. Các bạn thấy nó có hai đối số này. Đầu tiên chúng ta sẽ lấy cái ngày đi này trừ đi ngày đến. Và chỗ này chúng ta để là số 7. Đó, ngày đi trừ ngày đến và chia cho 7. Đấy, thì sau đó nó dư bao nhiêu? Đây là dư 4 ngày các bạn thấy không? Chọn ok. Đấy, chúng ta kéo con chuột xuống, kéo công thức xuống. Đây là cái số ngày lẻ các bạn này. Sau khi chúng ta có số ngày lẻ rồi, chúng ta tính đơn giá ngày. Tương tự như vừa rồi, chúng ta sẽ dùng cái hàm VLOOKUP kết hợp với cái hàm left. VLOOKUP. Chúng ta lấy dò tìm ba cái tự dựa vào mã số.
Rồi chuyển con trỏ bên trong và chúng ta quét chọn bằng F4 và chúng ta lấy cột số 3, cái giỏ là 0, enter. Rồi, vậy là chúng ta có được tính được đến cái cột đơn giá ngày rồi. Bây giờ chúng ta tính tiền phòng. Tiền phòng đúng không? Đó, tiền phòng thì tính được như thế nào theo yêu cầu của đề bài này. Tiền phòng thì bằng đơn giá tuần nhân số tuần này cộng đơn giá ngày nhân số ngày. Chúng ta nhập dấu bằng thì bằng là số tuần này nhân với đơn giá tuần cộng số ngày nhân với đơn giá ngày, enter. Đó, đây là tiền phòng. Rồi các bạn nhé. Rồi giảm giá thì chúng ta tính như thế nào? Giảm giá nếu số ngày ở từ 15 ngày trở lên thì giảm giá là 5% tiền phòng. Đấy. Nếu mà ở 15 ngày trở lên thì giảm là 5% tiền phòng. Đấy, thì chúng ta sẽ tính tiền giảm. Nếu mà số ngày ở 15 ngày trở lên thì giảm là 5%. Vậy là chúng ta phải dùng cái hàm if đúng không ạ? Chúng ta nhập dấu bằng. Chúng ta lấy hàm if. Chúng ta mở ngoặc ra. Chúng ta lấy ngày đi này, trừ đi ngày đến này. Trừ đi ngày đến này. Đó. Rồi, và chúng ta cần phải cộng với 1 nữa. Đấy, cộng với 1 nhé. Rồi chúng ta lại đóng ngoặc cho nó như thế này. Ngày đi trừ ngày đến thì nó ra cái số ngày. Nhưng vì cộng cho 1 nữa là bởi vì là sao? Bởi vì cái ngày đầu tiên đó, ví dụ họ vào ở chỉ cái ngày đó, đúng cái ngày đó và đúng cái ngày đó họ ra thì sẽ được tính 1 ngày. Cho nên là chúng ta phải cộng thêm 1 này. Nếu mà nó lớn hơn hoặc bằng 10 năm, đúng không ạ? Tức là ở từ 15 ngày trở lên ấy, thì sẽ được giảm là 5% tiền phòng, đúng không ạ? Còn lại là không giảm thì chúng ta để là số 0, enter. Chúng ta kéo xuống. Chúng ta chưa có nhân với tiền các bạn nhé. Chúng ta để con trỏ ở phía sau này, chúng ta nhân với tiền phòng này. Enter này. Chúng ta kéo công thức xuống. Đó. Đây là những cái vị khách nhận được giảm giá này, bằng này tiền này luôn các bạn nhé. Rồi tính tổng cộng. Tổng cộng thì bằng tiền ăn này cộng tiền phòng trừ giảm giá bằng tiền ăn này cộng với tiền phòng này trừ đi giảm giá, enter. Đó, đây là cột tổng cộng, rất là đơn giản đúng không ạ? Rồi tiếp theo là gì? Yêu cầu là lập công thức tính doanh thu theo từng phòng ở bảng thống kê. Chúng ta lập công thức theo cái tính cái kết quả cho cái bảng thống kê này. Thì các bạn nhìn vào đây, các bạn thấy là có 3 cái tự đầu, các bạn thấy không? 3 cái tự đầu. Thì chúng ta thống kê dựa vào cột tổng cộng. Đấy. Và chúng ta cần biết là mỗi loại phòng này là tổng doanh thu của nó bao nhiêu, thì chúng ta sẽ dùng cái hàm sum if trong tình huống này. Các bạn lấy hàm sum if nha. Sum if. Đầu tiên chúng ta sẽ quét cái cột mã số này. Chúng ta cố định nó lại. Điều kiện của chúng ta là 3 cái tự đầu, đúng không ạ? 3 cái tự đầu của cột mã số. Vậy thì chúng ta sẽ chọn vào cái ô này này. Sau đó chúng ta nối với, mở nhánh kép ra, chúng ta nối với cái dấu sao. Trong Excel, dấu sao sẽ thay thế cho nhiều cái tự bất kỳ trong máy tính nói chung các bạn nhé. Chúng ta viết cái cú pháp như thế này để nó hiểu là chúng ta chỉ quan tâm đến 3 cái tự đầu của cái mã số này thôi, còn những cái tự sau chúng ta không quan tâm nó. Đó. Thì chúng ta cần phải để nối với cái dấu sao như vậy cho Excel nó hiểu là chúng ta chỉ quan tâm những cái 3 cái tự đầu của nó thôi, còn cái tự sau là cái gì không quan trọng, nó cứ giống nhau là nó sẽ cộng lại cho mình. Rồi tiếp theo chúng ta chuyển con trỏ xuống và chúng ta quét chọn cái cột tổng cộng này. Chúng ta cố định nó lại. Rồi chúng ta chọn OK. Và chúng ta kéo công thức xuống cho tất cả. Đây là kết quả các bạn nha. Đó. Bây giờ mình thử cộng tổng ở đây xem nó tổng ở đây là bao nhiêu. Đấy các bạn xem này,
6.922.750. Bây giờ chúng ta tự cộng tổng ở đây, số tổng đây và bên kia nó phải khớp nhau đúng không ạ? Đấy, các bạn thấy chưa? Khớp nhau 6.922.750. Các bạn thấy nó khớp nhau đúng không ạ? Đó, như vậy mới là đúng. Thì đây là cái video để hướng dẫn các bạn cách giải bài tập số 4, số 5, số 6 và cũng là để ôn lại cái cách mà các bạn sử dụng những cái hàm chúng ta đã học và cái cách mà phối hợp các cái hàm Excel với nhau. Đó, thì chúng ta đã đi qua 3 cái bài. Đó, bài 4, bài 5, bài 6. Còn bài 1, bài 2, bài 3 là mình đã có cái video hướng dẫn trước đây rồi. Thì các bạn có thể tải cái file này về và các bạn có thể thực hành làm theo. Đó, thì mình là Mr. Cảnh Excel. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ mình.